Ngày 22 tháng 5 năm 2022 thêm 1.587 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày 22 tháng 5 cho biết có 1.319 ca mắc COVID-19 mới tại 42 tỉnh thành, giảm so với ngày hôm qua. Trong ngày số khỏi gấp 6 lần số mắc mới, không có ca COVID-19 nào tử vong. Tính từ 16 giờ ngày 21 tháng 5 đến 16 giờ ngày 22 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.319 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, giảm 138 ca so với ngày trước đó. Tại 42 tỉnh, thành phố có 1.093 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 347, Bắc Ninh 138, Vĩnh Phúc 90, Nghệ An 82, Yên Bái 61, Quảng Ninh 58, Tuyên Quang 51, Phú Thọ 50, Hải Dương 40, Thái Nguyên 39, Thái Bình 35, Đà Nẵng 33, Lào Cai 32, Nam Định 21, Hà Tĩnh 19, Quảng Bình 19, Lâm Đồng 19, Bắc Cạn 17, Cao Bằng 17, Hải Phòng 17, Hưng Yên 16, Hà Nam 13, Thanh Hóa 12, TP, Hồ Chí Minh 12, Lạng Sơn 10, Hòa Bình 10, Sơn La 10, Bình Phước 7, Hà Giang 6, Quảng Trị 6, Bình Định 6, Gia Lai 5, Ninh Bình 4, Bến Tre 3, Bình Thuận 3, Bắc Giang 3, Lai Châu 2, Bà Rịa Vũng Tàu 2, Bình Dương 1, Thừa Thiên Huế 1, Cần Thơ 1, Hậu Giang 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Phú Thọ -38, Hải Phòng -27, Hà Nội -23. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh +138, Hải Dương +12, Cao Bằng +5. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1.606 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.708.887 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.209 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.701.130 ca, trong đó có 9.399.229 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.597.831 TP, Hồ Chí Minh 609.176, Nghệ An 484.119, Bắc Giang 387.513, Bình Dương 383.761. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 8.945 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.402.046 ca thở oxy qua mặt nạ, 182 ca thở oxy dòng cao SFNC, 19 ca thở máy không xâm lấn, 5 ca thở máy xâm lấn, 13 ca ECMO, 2 ca từ 17 giờ 30 ngày 21 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 22 tháng 5 ghi nhận không ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua, 1 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.075 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 21 tháng 5 có 36.346 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy,
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 219.084.118 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 198.229.463 liều, mũi 1 là 71.472.206 liều, mũi 2 là 68.705.056 liều. Mũi 3 là 1.506.133 liều, mũi bổ sung là 15.163.236 liều, mũi nhắc lại lần 1 là 41.317.426 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 65.406 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.424.119 liều. Mũi 1 là 8.926.085 liều, mũi 2 là 8.498.034 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 3.430.536 liều, mũi 1 là 3.406.264 liều, mũi 2 là 24.272 liều.